Góc nhìn Việt Nam xin kính chào quý vị và các bạn. Các bạn thân mến, ngày 17 tháng 2 năm 1979, Trung Quốc đã đưa quân tấn công vào Việt Nam. Cuộc chiến tranh xâm lược ấy được Bắc Kinh khoác cho cái tên gọi là phản kích tự vệ để lừa bịp dư luận quốc tế. Nhưng thực chất, nó phục vụ cho nhiều mục đích của lãnh đạo Trung Quốc, đặc biệt là Đặng Tiểu Bình. Và để tiến hành cuộc chiến, họ Đặng đã có sự chuẩn bị kỹ càng về đối nội và đối ngoại. Trong thời kỳ cách mạng văn hóa Trung Quốc từ năm 1966 đến năm 1976, Đặng Tiểu Bình bị đấu tố và mất đi toàn bộ chức vụ. Cho đến khi phiên họp toàn thể thứ 3 của Ủy ban Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc khóa thứ 10, họ Đặng chính thức được khôi phục chức vụ Ủy viên Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc, Ủy viên Thường vụ Bộ Chính trị Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc, Phó Chủ tịch Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc, Phó Chủ tịch Quân ủy Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc, Phó Thủ tướng Quốc vụ viện, Tổng tham mưu trưởng Quân đội Trung Quốc. Tuy nhiên, Chủ tịch Đảng Cộng sản Trung Quốc kiêm Chủ tịch Quân ủy Trung ương Trung Quốc lúc bấy giờ là Hoa Quốc Phong từng nhiều lần phản đối việc khôi phục chức vụ cho Đặng Tiểu Bình. Tứ nhân bang bị tiêu diệt nhưng vận mệnh chính trị của họ Đặng vẫn chưa ngay lập tức được thay đổi. Đặng Tiểu Bình tuy đã được trở về ở nhà phố nhưng vẫn bị giam lỏng. Xét về ưu tiên chính trị, vấn đề quan trọng nhất đối với Hoa Quốc Phong là làm thế nào để xác lập địa vị hợp pháp và quyền lực chính trị của bản thân với tư cách là người kế nhiệm của Mao Trạch Đông, chứ không phải nhanh chóng khôi phục chức vụ cho họ Đặng. Không riêng Hoa Quốc Phong mà nội bộ Đảng Cộng sản Trung Quốc cũng có nhiều tiếng nói phản đối họ Đặng. Uông Đông Hưng, Ủy viên Bộ Chính trị, người sau này là nhân vật quyền lực thứ 5 trong bộ máy chính trị Đảng Cộng sản Trung Quốc, cũng ủng hộ Hoa Quốc Phong, phản đối việc phục chức cho họ Đặng. Hồi ấy, một số người đề nghị phê chuẩn họ Đặng, yêu cầu mời Đặng trở lại, tiến cử ông ta làm thủ tướng và đánh giá cao tài năng của ông ta. Đặng Tiểu Bình, con người này tôi hiểu rất rõ, ông ta đúng là có năng lực nhưng sai lầm lại mắc nhiều hơn thế. Ngay cả Trần Vĩnh Quý, Phó Thủ tướng Trung Quốc lúc bấy giờ, cũng là người có nhiều quan điểm bất đồng với họ Đặng. Trần Vĩnh Quý cũng từng kêu gọi Hoa Quốc Phong không phê chuẩn khôi phục chức vụ cho họ Đặng. Vấp phải những phản đối như thế nên tuy nắm nhiều chức vụ nhưng họ Đặng có rất ít quyền lực và phải chịu lép vế trước Hoa Quốc Phong. Phải đến hội nghị toàn thể lần thứ 3 khóa 11 Đảng Cộng sản Trung Quốc diễn ra vào tháng 12 năm 1978 thì Đặng Tiểu Bình mới có thể thâu tóm quyền lực. Hội nghị này đã được dư luận và truyền thông Trung Quốc đánh giá là bước ngoặt vĩ đại kể từ khi thành lập nước Trung Quốc vào năm 1949. Giống như hội nghị Tôn Nghĩa đã xác lập vị trí lãnh đạo của Mao Trạch Đông, hội nghị toàn thể lần thứ 3 khóa 11 đã xác lập vị trí lãnh đạo của Đặng Tiểu Bình. Đặng Tiểu Bình nói, bất kỳ tập thể lãnh đạo nào cũng đều phải có hạt nhân, không có lãnh đạo hạt nhân thì không thể đứng vững. Hạt nhân của đội ngũ lãnh đạo thế hệ thứ nhất là Chủ tịch Mao, tôi là hạt nhân thực tế của đội ngũ lãnh đạo thế hệ thứ hai. Phát biểu trên của họ Đặng đã cho thấy địa vị của hắn đã thay đổi rõ rệt. Hội nghị năm 1978 còn ghi dấu ấn quyết định Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc phấn đấu thực hiện chiến lược 4 hiện đại hóa, tức là công nghiệp hóa, nông nghiệp hiện đại hóa, quốc phòng hiện đại hóa và kỹ thuật công nghệ hiện đại hóa, làm bước chạy đà cho cuộc cải cách kinh tế dưới sự lãnh đạo của Đặng Tiểu Bình. Trong chiến lược này, Mỹ được nhắm tới là tấm gương cũng như nguồn cung cấp công nghệ, kỹ thuật tiên tiến phục vụ tiến trình cải cách mở cửa, hiện đại hóa kinh tế Trung Quốc. Trong bối cảnh đó, để củng cố địa vị nước nhà và chứng minh thành ý với Mỹ, nhằm tranh thủ sự giúp đỡ của nước này, phục vụ 4 hiện đại hóa, Đặng Tiểu Bình đã sốt sắng phát động cuộc tấn công xâm lược Việt Nam. Ngoài ra, quyết định tấn công Việt Nam còn giúp họ Đặng thanh lọc giới chóp bu quân đội, cũng như phô trương thanh thế, phục hồi đội quân rệu rã, thiếu kinh nghiệm chiến đấu trầm trọng do bị ảnh hưởng nặng nề bởi cuộc cách mạng văn hóa. Điều đáng chú ý là, ngay cả trước cuộc chiến tranh biên giới năm 1979, các hành động gây hấn quy mô nhỏ dọc biên giới Việt Trung do phía Trung Quốc gây ra đã gia tăng tần suất kể từ giữa năm 1978 khi họ Đặng lên nắm quyền và bắt đầu củng cố quyền lãnh đạo tối cao của mình. Họ Đặng muốn tạo ra thế kiềng 3 chân hiệu quả là kiểm soát đảng, kiểm soát nhà nước và kiểm soát quân đội. Một cuộc chiến là cần thiết để hỗ trợ các kế hoạch hiện đại hóa của Đảng và thay máu quân đội. Nói thêm về nhãn quan của Đặng Tiểu Bình trong các vấn đề đối ngoại, một vị giáo sư của Đại học Harvard cho biết rằng, đến năm 1969, Liên Xô đã thay thế Mỹ trở thành kẻ thù chính của Trung Quốc. Vào tháng 7 cùng năm,
Tổng thống Nixon tại đảo Guam tuyên bố rằng Mỹ sẽ không tham gia vào các cuộc chiến tranh trên bộ ở châu Á. Bên cạnh đó, sau các cuộc đụng độ biên giới giữa Trung Quốc và Liên Xô vào tháng 3 và tháng 8 năm 1969, quan hệ Trung Xô ngày càng trở nên căng thẳng. Theo quan điểm của họ Đặng, sau khi quân đội Mỹ rút khỏi Việt Nam năm 1975, Liên Xô và Việt Nam đã bắt tay nhau. Điều này ngày càng đe dọa lợi ích của Trung Quốc. Họ Đặng kết luận rằng Liên Xô đã quyết tâm thay thế Mỹ trở thành cường quốc thống trị toàn cầu, còn Việt Nam đang hướng tới trở thành cường quốc dẫn đầu ở Đông Nam Á. Do đó, Trung Quốc cần hình thành đường thẳng kết nối các quốc gia khác có cùng vĩ độ như Mỹ, Nhật Bản và Bắc Âu để chống lại Liên Xô. Đồng thời, Trung Quốc cũng sẽ nỗ lực kéo các nước khác như Ấn Độ cách xa phía Liên Xô. Theo giới chuyên gia, Bắc Kinh luôn tồn tại một nỗi sợ bị bao vây, mà cụ thể là bị ám ảnh bởi Liên Xô bao vây từ mọi phía. Họ Đặng còn đánh giá rằng quan hệ khăng khít giữa Việt Nam và Liên Xô là mối đe dọa lớn nhất đối với Trung Quốc, và Việt Nam là mắt xích quan trọng nhất để Trung Quốc ngăn chặn sự bao vây của Liên Xô. Theo một vị giáo sư Mỹ, các nhà ngoại giao đã gặp Đặng Tiểu Bình vào năm 1978 đều nhận thấy rằng bất cứ khi nào nói chuyện về Việt Nam, họ Đặng đều trở nên tức giận. Trong thời gian đầu nắm quyền, họ Đặng có hai mối quan tâm hàng đầu, đó là ngăn chặn cái mà ông ta cho là mối đe dọa từ Liên Xô, Việt Nam và đặt nền tảng để tranh thủ sự giúp đỡ của nước ngoài cho quá trình hiện đại hóa của Trung Quốc. Để ngăn chặn mối nguy hiểm từ quân đội Liên Xô, họ Đặng đã tìm cách củng cố quan hệ với các nước láng giềng và ông ta đã quay sang Nhật Bản và Mỹ để được hỗ trợ hiện đại hóa. Trong chuyến thăm Nhật Bản từ ngày 6 đến ngày 8 tháng 2 năm 1979 của họ Đặng, Bắc Kinh đã ký hiệp ước hòa bình hữu nghị với Tokyo, đồng thời học hỏi nhiều ý tưởng từ cải cách mở cửa của Nhật Bản, cũng như nhằm bắt tay chống lại Liên Xô. Trước đó, Đặng Tiểu Bình thăm 3 nước là Thái Lan, Malaysia và Singapore vào tháng 11 năm 1978. Chuyến đi của họ Đặng không chỉ đơn giản là quan sát và nghiên cứu 3 thủ đô của Đông Nam Á, mà còn là để tập hợp sự ủng hộ của ASEAN nhằm chống lại cái mà họ Đặng mô tả là trục Việt Nam Liên Xô. Tuy nhiên, xét trên phản ứng của một số nước Đông Nam Á thì họ Đặng đã không hoàn toàn thành công. Được biết, vào một buổi chiều tháng 11 năm 1978, Đặng Tiểu Bình và Lý Quang Diệu đã tiến hành hội đàm chính thức trong phòng họp nội các tại dinh tổng thống ở Singapore. Tại đây, họ Đặng đã dành 2 giờ đồng hồ để nói về mối đe dọa của Liên Xô đối với thế giới. Họ Đặng còn phân tích toàn diện các chiến lược hoạt động của Liên Xô ở châu Âu, Trung Đông, châu Phi, Nam Á và bán đảo Đông Dương. Họ Đặng cho rằng Liên Xô đã giành được ưu thế lớn ở Việt Nam. Giải thích với Thủ tướng Lý Quang Diệu vì lý do Trung Quốc tuyên bố cắt một phần viện trợ cho Việt Nam vào tháng 5 năm 1977, họ Đặng bao biện rằng quyết định này xuất phát từ việc Việt Nam coi Trung Quốc là chướng ngại vật lớn nhất trong quá trình thực hiện liên bang bán đảo Đông Dương của mình, nên đã tăng cường chống lại Bắc Kinh. Ngoài ra, họ Đặng còn đi thăm một số nước ở Nam Á. Tại mỗi quốc gia, họ Đặng được thăm dò và đánh tiếng về sự đe dọa của mối quan hệ Việt-Xô đối với tình hình châu Á. Vào ngày 16 tháng 12 năm 1978, Trung Quốc và Mỹ công bố thông cáo chung Trung Mỹ về việc thiết lập quan hệ ngoại giao. Đến ngày 1 tháng 1 năm 1979, Trung Quốc và Mỹ chính thức thiết lập quan hệ ngoại giao, chấm dứt tình trạng căng thẳng trong suốt 30 năm trước đó. Nhân cơ hội này, Đặng Tiểu Bình dẫn đầu phái đoàn Trung Quốc sang thăm Washington từ ngày 29 tháng 1 đến ngày 5 tháng 2 năm 1979. Thứ nhất, nhằm nhận sự viện trợ về công nghệ kỹ thuật phục vụ tiến trình cải cách mở cửa nền kinh tế Trung Quốc. Thứ hai là tranh thủ sự ủng hộ của Mỹ đối với cuộc chiến tranh biên giới Việt Trung mà ông ta đang ráo riết chuẩn bị. Tại đây, Đặng Tiểu Bình đã thuyết phục lãnh đạo Mỹ rằng thế giới ngày nay vẫn chưa yên ổn và còn tồn tại nguy cơ chiến tranh. Mối nguy hiểm chính đến từ Liên Xô. Liên Xô cuối cùng cũng sẽ phát động chiến tranh. Nếu chúng ta chuẩn bị sẵn sàng, có thể trì hoãn bùng nổ chiến tranh. Nếu chúng ta không làm gì thì tình hình sẽ càng phức tạp hơn. Chúng tôi hy vọng sát cánh cùng Mỹ, tiến hành các hành động cần thiết dựa trên xuất phát điểm của mỗi nước. Đề cập đến vấn đề Liên Xô và quan hệ Việt-Xô, họ Đặng đã thuyết phục lãnh đạo Mỹ rằng chiến lược của Liên Xô là một đầu thông qua Việt Nam để xây dựng Liên bang Đông Dương, thiết lập hệ thống Nam Á, Đông Á, một đầu thông qua việc kiểm soát Afghanistan, Iran, Ấn Độ, Vịnh Ba Tư đến cả eo biển Malacca,
nối liền hai khu vực. Theo cách này, Liên Xô sẽ nối Tây Thái Bình Dương và Ấn Độ Dương thành một dải. Nếu không phá vỡ chiến lược này của Liên Xô thì thế giới sẽ gặp rắc rối lớn. Ông ta còn vẽ ra cái gọi là tham vọng xây dựng Liên minh Đông Dương của Việt Nam để thuyết phục Mỹ ủng hộ Trung Quốc và dạy cho Việt Nam một bài học. Trước mớ lý thuyết này của Đảng Tiểu Bình, phía Mỹ phản ứng khá dè dặt. Tổng thống Mỹ lúc bấy giờ là Jimmy Carter cho biết rằng tôi hy vọng Đảng Tiểu Bình sẽ không thực hiện điều này. Tuy nhiên, Carter cũng tỏ ý hài lòng với lời hứa của họ Đảng rằng ông ta sẽ hành động nhanh gọn. Trên thực tế, dù không ra mặt ủng hộ Trung Quốc, nhưng một số nguồn tin cho biết rằng khi chiến tranh biên giới Việt Trung diễn ra, Washington đã cung cấp cho Trung Quốc nhiều thông tin tình báo về hướng triển khai quân sự của Liên Xô và Việt Nam, bao gồm 54 sư đoàn của quân đội Liên Xô triển khai ở biên giới Trung Xô, gây sức ép với Trung Quốc nếu Trung Quốc muốn xâm lược Việt Nam. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Đừng quên đăng ký kênh Góc Nhìn Việt Nam để theo dõi các video tiếp theo. Còn bây giờ, xin kính chào và hẹn gặp lại.